Diego Maradona qua đời chỉ ít giờ trước khi các trận đấu ở lượt trận vòng bảng UEFA Champions League rạng sáng hôm nay diễn ra và các đội bóng đã có hành động tưởng nhớ cố huyền thoại người Argentina khi dành một phút mặc niệm trước giờ bóng lăn. Sau trận đấu, các huấn luyện viên cũng đều nhắc về Maradona trong những buổi họp báo sau trận với sự tiếc thương sâu sắc. Với đội bóng quê hương của Maradona là Boca Juniors, họ đã xin hoãn trận đấu tại Copa Libertadores gặp Internacional và lập tức đáp máy bay từ Brazil trở về Argentina để tiễn biệt tượng đài của câu lạc bộ. Những hoạt động tưởng nhớ Diego Maradona cũng được người hâm mộ thực hiện ở khắp nơi trên thế giới. Tại thủ đô Buenos Aires của Argentina, hàng chục ngàn người hâm mộ đã đổ ra chật kín các con phố. Họ hát vang những bài hát về Maradona và thắp lên hàng ngàn ngọn nến để tri ân tới người hùng vĩ đại nhất của bóng đá Argentina. Còn tại thành phố Napoli, các cổ động viên cũng tập trung rất đông bên ngoài sân San Paolo để đặt vòng hoa tưởng niệm Maradona. Hội đồng thành phố cũng đã kêu gọi câu lạc bộ Napoli đổi tên sân thành Diego Maradona để tri ân huyền thoại của đội bóng này. Các ngôi sao bóng đá xưa và nay cũng đã đăng tải rất nhiều dòng trạng thái trên trang cá nhân để tưởng nhớ Maradona. Vua bóng đá Pele đã viết: "Thật sự là một tin rất buồn. Tôi mất một người bạn lớn, còn thế giới mất đi một huyền thoại. Hy vọng một ngày nào đó chúng tôi có thể chơi bóng cùng nhau trên thiên đường." Trong khi đó, Lionel Messi thì viết: "Ông ra đi nhưng không bỏ lại chúng ta vì Diego là bất tử." Và còn rất nhiều ngôi sao bóng đá khác nữa cũng đã thể hiện sự tri ân của mình đến huyền thoại Diego Maradona.